Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bao siêu mini luôn. Ngon giống như là cái bánh bao lớn vậy đó. Nhưng mà cái kiểu này thì dù cho bạn nào mới học làm mình cũng làm thành công ngon miệng. Và đơn giản lắm. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh bao ngon này nha. Ở đây là mình dùng 300g bột mì đa dụng. Các bạn dùng hiệu nào cũng được hết. Thì khoảng 2 chén cơm á. 1 muỗng cà phê vung, men khô, men này các bạn tìm mua những cái chỗ bán bột là có bán ha. 2 muỗng canh đường trắng. Bên đây là 150g sữa tươi. Nửa muỗng cà phê muối. Rồi sẽ cho hết 2 muỗng đường vô. Nửa muỗng muối iốt á. Muỗng vung men khô. Rồi các bạn sẽ cho sữa vô ha. Sữa tươi này mình dùng là có đường luôn á. 1 muỗng canh dầu ăn. Dầu ăn thì mình dùng cái loại dầu nành cho nó trắng. Trong cái công thức này là bột mì đa dụng, nhưng các bạn phải dùng sữa tươi, cái vỏ bột của mình nó mới mềm ngon và cũng như là nó trắng hơn. Còn trong cái món bánh bao mà mình làm cái kiểu bánh lớn thì mình dùng cái loại bột hoa ngọc lan hoặc là các bạn dùng cái loại bột hoa hồng cũng được nữa. Và bột cái protein khoảng từ 11 trở lại thôi ha, thì bánh nó mới xốp ngon. Đừng có làm cái protein nó cao quá thì cái bánh nó không có được xốp Mình trộn đều lên. Trộn cho thật đều xong thì bây giờ mình sẽ dùng tay mình nhồi. Các bạn sẽ nhồi cho khối bột nó tụ và nó quyện lại. Cái lượng bột là tỷ lệ 2, còn cái lượng sữa là 1. Sữa thì nó sẽ ngon hơn, còn nếu các bạn không có thích béo nhiều thì mình dùng nước cũng được nha. Cứ tỷ lệ là 2:1 Nhồi một hồi bắt đầu khối bột của mình nó dẻo mịn vậy nè. Nó không có bị khô mà cũng không có quá nhão. Rồi bây giờ các bạn sẽ bắt đầu ủ bột nha. Cái bề giá bên ngoài nó hơi láng láng rồi đó. Và để cho bột của mình nó ẩm ướt thì mình thoa lên trên mặt một lớp nước mỏng. Phủ kín cho nó kín hơi. Rồi cái mình ủ 1 tiếng đồng hồ ha. Chuẩn bị phần nhân thì mình có nửa cái củ hành tây trắng. Các bạn sẽ cắt nó ra, thì cái bánh cũng ít cho nên mình dùng nửa củ thôi. Cái lượng bột này công thức này ra bánh mà mình làm bánh mini thì nó cũng nhiều lắm Nếu các bạn ăn nhiều hơn thì cái lượng công thức mình cứ nhân gấp đôi lên là được Xắt hạt lựu nhỏ nhỏ. Bên đây là mình có một góc nhỏ bắp cải trắng, cũng xắt nhỏ nhỏ ra. Xong rồi các bạn sẽ đem rửa cho nó sạch với nước muối loãng. Phần nhân mình chuẩn bị xong thì mình có 200g thịt nạc vai heo xay ra. Bên đây là hành tây nãy nè, thêm một ít hành lá sắc nhỏ nữa ha. Rồi bây giờ đi xào nhân được rồi. Bắt chảo dầu cho nóng thì mình cho hành tây vô mình xào. Xào cho phần hành tây của mình nó dậy mùi thơm, nó săn lại. Các bạn sẽ cho thịt vô. Và xào nhân muốn cho nó không có ra nước là các bạn cứ để lửa lớn ha, để cho nhân nó không có bị ra nước. Phần thịt mình xào chút xíu thì bây giờ nó săn và nó quyện vào trong hành tây rồi nè. Các bạn sẽ cho bắp cải vô. Phần nhân này thì tùy thích nha. Các bạn có thể thay đổi cái phần nhân tùy theo ý của mình muốn Nêm vào trong này hạt nêm nè, đường nè, dầu hào thì mình nêm vào nó thơm ngon và mình xào lên nó cũng bóng nữa. Xào đều cho gia vị nó thấm đều vào trong phần nhân thịt. Rồi xong rồi cái cho hành lá vô. Rồi cái thêm chút xíu tiêu xay nữa cho nó thơm ngon. Rồi vậy là được rồi ha. Phần nhân các bạn đừng có xào cho nó chín quá, chút mình còn hấp bánh nữa thì nhân nó ướt ướt nó mới ngon. Bột thì mình ủ được 1 tiếng đồng hồ thì khối bột nó sẽ nở lên gấp đôi. Các bạn thoa chút xíu nước lên trên bề mặt cái bột của mình nó bóng và nó mềm ha, nó hoàn toàn không có bị khô luôn Để nó ra cái mặt phẳng thì mình cho chút xíu bột mì đa dụng lên để mình chống dính rồi cái gập bột lại. Mình chỉ cần gập bột thôi, không có cần phải nhồi nữa, để cho cái phần da ở bên ngoài nó láng. Làm cái bước này là giúp cho những cái không khí bên trong nó sẽ đẩy ra bên ngoài hết. Rồi vậy là được, sẽ chia bánh luôn. Bánh này là mình làm bánh mini cho nên là mình nó chia ra cái cục bột nhỏ nhỏ thôi Nếu như các bạn làm bánh lớn thì cái khối bột này mình làm khoảng 8 cái bánh là nó vừa. Còn này mình làm bánh nhỏ thì cứ chia nhỏ nhỏ cho nó đều là được Mỗi một cái viên bột thì các bạn lấy chút xíu bột khô rồi cái mình túm từ bên ngoài vào trong. Và cái lượng bột khô đừng có lấy nhiều quá ha, mình lấy vừa đủ để chống dính thôi. Lấy nhiều quá cái vỏ bột nó cũng khô lắm.
Cứ túm cho nó đều rồi cái mình để qua một bên. Lần lượt thì làm cho hết luôn. Xong rồi thì mình sẽ cán mỏng ra từng cái viên bột. Cái kích cỡ nó cũng giống như bánh bao chiên vậy đó. Rồi vậy là được rồi ha. Sẽ gói nhân vô. Khoảng muỗng nhân thôi, đừng có nhiều quá tại vì cái bánh nhỏ. Rồi các bạn đè đè nó xuống rồi mình túm nha. Cái cách làm này dù cho mới học làm bánh bao, mình cũng có bánh bao ngon thưởng thức luôn. Túm các cái mép lại cho nó chặt, để chút mình hấp nó không có bị bung. Lót miếng giấy dầu ở bên dưới. Rồi cái mình gói tiếp. Đây là cái cách gói bánh của người Hoa đó. Dễ, đơn giản mà ngon. Bánh nó cũng định hình đẹp nữa. Mình cứ gói tương tự cho đến hết ha. Mình làm ra được 22 cái bánh á, thì cái lượng nhân này á, là mình cho vào hết 22 cái bánh luôn là nó vừa ha. Gói xong á, thì mình ủ chút xíu. Phần bánh mà gói xong hết thì các bạn để khoảng 10 phút nữa rồi mình đi hấp. Thấy những cái bánh đó mà các bạn thấy cái cánh nó bung ra vậy nè. Mình cầm lên nó nhẹ tên. Nó nở thêm vậy nè. Khoảng 10 phút nữa sau khi gói là được à. Mình bắt sẵn cái nồi nước sôi đi để dễ tính thời gian hấp bánh ha. Thì bánh này mình sẽ hấp lửa lớn trong vòng 7 phút là nó chín. Sau 7 phút thì các bạn tắt bếp luôn nha. Rồi cái mình mở nhẹ nắp. Đây là cái bí quyết giúp cho cái bánh không bị sốc nhiệt, cái phần da nó sẽ không có bị nhăn nheo. Chất bánh ra. Phần bánh đó mình hấp xong, mềm xốp và nở ngon nè. Tuy nhiên cái bột mì đa dụng thì nó sẽ hơi ngà vàng cái bánh chút xíu, nhưng mà chất lượng bánh vẫn ngon ha. Nó không có bị cứng đâu. Đây mình đã hấp hết toàn bộ 22 cái bánh rồi đó. Nhìn rất là ngon luôn á. Nó nhẹ lắm các bạn. Đó, ngon ha. Phần bột thì nở đều nè, nhưng ở bên trong nó cũng nhiều ngon nữa. Một cái bánh bao mini, làm nhỏ gọn, dễ và nhanh nữa. Hấp dẫn lắm. Cầm lên cái bánh nó nhẹ giống như là mình cầm cái bông mút gì đó. Không có cảm nhận được cái độ nặng, là cái bánh bao của mình nó thành công. Và nó có cái độ đàn hồi ở trên, từ trên xuống dưới luôn. Bánh nở đều, không có bị chai. Cứ làm theo cái công thức của mình, bảo đảm các bạn sẽ thành công ngay lần đầu luôn á. Và làm bánh bao thì các bạn nhớ kiểm tra cái phần men nha. Nếu mà mình ủ bột mà không thành công là do men nó không còn hoạt động nữa. Bánh bao lột da dễ dàng nè. Bên ngoài thì láng bóng, nhẹ, xốp và mềm. Và muốn bánh ngon thì các bạn cứ giữ ấm ở trong cái nồi hấp luôn. Khi ăn mình lấy ăn là cái bánh rất là ngon. Còn đem ra ngoài vậy nó nguội thì nó không được ngon bằng ha. Đến đây thì chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.